Tập hợp sức mạnh của muôn loài, mượn sức mạnh từ loài chim công. Hết sức ra đây, chim công quyền. Hợp sức mạnh của muôn loài, mượn sức mạnh từ thỏ ngọc. Hết sức ra đây, thỏ ngọc quyền. Kêu gọi chị Hằng nha. Tập hợp sức mạnh của muôn loài, mượn sức mạnh từ bỏ tót. Hết sức ra đây, bỏ tót quyền. Hợp sức mạnh của muôn loài, mượn sức mạnh từ loài tắc kè. Hết sức ra đây, tắc kè quyền. Tập hợp sức mạnh của muôn loài, mượn sức mạnh từ châu chấu. Hết sức ra đây, châu chấu quyền. Sức mạnh của muôn loài, mượn sức mạnh từ phục hổ. Hết sức ra đây, phục hổ quyền. Hợp sức mạnh của muôn loài, mượn sức mạnh từ hàng long la hán. Hết sức ra đây, hàng long trưởng. Tập hợp sức mạnh của muôn loài, mượn sức mạnh từ vua muôn loài. Hãy xếp ra đây, sư tử quyền. Sư tử hông.